Tiệc còn chưa bắt đầu. Sao bà già tạp vụ lại vào được đây? Vội vào hốt đồ ăn thừa sao? Hay là nhặt mấy cái vỏ chai rượu chúng tôi uống dở? Con ở đây sao? Sao mẹ lại theo đến tận đây? Đạo diễn Tần, người này cậu quen sao? Người này là ai thế? Bà ấy. Bà ấy là... Tôi là mẹ của nó. Cái gì? Bà tạp vụ này là mẹ cậu? Phải. Bà ấy là mẹ tôi. Nhưng bà ấy không phải tạp vụ. Đúng vậy. Tôi đây là người có sự nghiệp đàng hoàng đấy. Dám hỏi gì? Đang làm ngành nghề gì vậy? Đi thu tiền thuê nhà. Hôm nay mẹ đã chạy qua mấy khu chung cư rồi đấy. Mỏi hết cả lưng rồi. Chẳng phải là bà chủ nhà đó sao? Trước đây có 2 căn nhà. Giờ mỗi tháng thu được 6 triệu tiền thuê. Thế mà cũng gọi là sự nghiệp lớn sao? Không ngờ mẹ của đạo diễn Tần lại có thực lực đến thế. Tôi thấy cậu đừng làm đạo diễn nữa. Về nhà mà thừa kế sự nghiệp của bà ấy đi. Nói đúng lắm. Con nghe cho kỹ đây. Doanh thu phim ảnh 1 năm cũng chỉ 50.000 tỷ. Còn chẳng bằng một phần nhỏ trong sự nghiệp của mẹ. Thôi đi mẹ. Người ta đang giễu cợt mẹ đấy. Mẹ không nghe ra sao? Mẹ chỉ là một bà chủ nhà. Sao so được với giới điện ảnh chứ? Mẹ đừng làm con mất mặt nữa được không? Mẹ, con đã phải chuẩn bị cả năm trời mới mời được Cố Cảnh Xuyên đóng phim. Vậy mà anh ấy lại đột ngột tuyên bố giải nghệ. Hôm nay chúng con phải cắn răng đến đây để tranh thủ cơ hội. Lỡ người ta nổi giận thì sao? Mẹ đừng có thêm phiền phức nữa. Chỉ có chút chuyện này thôi sao? Cứ để mẹ lo. Mời cậu ta đóng phim thôi mà. Mẹ vẫn còn chút mặt mũi đấy. Thôi đi mẹ, đừng có chém gió nữa. Con thật không hiểu nổi. Cơm nước con đã nấu xong, để trong tủ lạnh cho mẹ rồi. Sao mẹ cứ phải đuổi theo đến tận đây để ăn trực thế? Không phải. Ai bảo mẹ đuổi theo con chứ? Là người ta mời mẹ đến đấy. Dám hỏi là vị đại nhân nào? Đã mời gì đấy? Chẳng lẽ là đội trưởng bảo vệ khách sạn quen lúc đi nhảy đâm ở quảng trường sao? Người mời gì? Chính là Cố Cảnh Xuyên. Cái gì? Thôi đi mẹ. Cố Cảnh Xuyên sao có thể mời mẹ được chứ? Mẹ còn chưa thấy đủ mất mặt sao? Mất mặt cái gì? Chưa chắc đâu, biết đâu anh ta lại muốn tìm gì để thuê nhà thì sao? Chuyện đó thì không có đâu. Dù sao cậu ta cũng nhờ gì giúp 2 lần rồi. Mẹ, nói năng cẩn thận chút đi. Ảnh đế Cố nổi tiếng là nam thần lạnh lùng, ghét nhất là người khác lấy anh ấy ra làm trò đùa, đắc tội với anh ấy. Con và Tiểu Lan sẽ bị phong sát trong giới điện ảnh đấy. Nam thần lạnh lùng. Không ngờ con nói chuyện lại khí thế hừng hực như vậy. Có phải hung dữ quá không? Lần sau sẽ không thế nữa. Trước đây mẹ không biết, nhưng hôm nay qua sự dạy dỗ của mẹ, cậu ta còn ngoan hơn cả cái bánh kem này. Trời đất, mẹ còn dám dạy dỗ cả ảnh đế quốc dân sao? Mẹ muốn hại con sao? Gì? Như vậy là hơi không tôn trọng với tuổi tác của mình rồi. Người ta còn chẳng quen biết gì. Dì nói năng như vậy có thấy hợp lý không? Sao lại không quen? Dì chính là mẹ nuôi của cậu ấy. Mẹ nói năng cẩn thận chút được không? Để giúp Tiểu Lan hẹn gặp ảnh đế Cố, con đã phải mạo hiểm bị công ty sa thải rồi. Nếu những lời này của mẹ truyền ra ngoài, sau này con không còn đường sống trong giới điện ảnh nữa đâu. Mẹ, để hẹn gặp ảnh đế Cố, con đã phải nài nỉ chồng con suốt mấy ngày đấy. Nếu mẹ làm hỏng chuyện này, sau này con còn mặt mũi nào mà nhìn mặt anh ấy nữa? Sao lại không có mặt mũi? Mẹ bảo con nuôi mẹ đóng phim với con là xong chuyện chứ gì? Đạo diễn Tần, mẹ cậu nói năng có vấn đề gì không vậy? Nhìn tuổi tác thế này, khả năng bị đãng trí rất cao đấy. Các người đừng không tin. Mẹ đi gọi con nuôi đóng phim cho con đây. Chuyện thành rồi, con phải cho mẹ làm nữ chính của bộ phim. Mẹ, thôi đi chồng, đừng quan tâm đến mẹ, bà ấy chỉ đang lên cơn thôi. Người ta càng nói, bà ấy càng hăng. Không ai để ý, bà ấy sẽ tự im thôi.
Hoắc tổng, một người mẹ vợ chỉ biết gây rối như bà ta nên tìm người dạy dỗ cho ra trò. Lát nữa để bảo vệ đuổi ra ngoài là xong đấy. Cho bà ấy nhớ đời cũng được. Để anh hỏi xem ảnh đế cố đã đến chưa. Lâm tổng, gần đây nghe nói Cố tổng nhận một bà già nhặt ve chai làm mẹ nuôi, thật hay giả vậy? Tin giả đấy. Tôi không phải là người nhặt ve chai. Bà già tạp vụ này ở đâu ra vậy? Không đến lượt bà chen miệng vào, mau cút ra ngoài cho tôi. Mù mắt rồi sao? Đây là mẹ nuôi của Cố tổng đấy. Mau đem kẻ không có mắt nhìn này vứt ra ngoài cho tôi. Cái gì? Hoa tỷ, Cố tổng mời bà qua đó. Đi thôi. Sao chỉ thấy quần áo mà không thấy người đâu? Mẹ nuôi, cúc áo này của con cài không vào. Đây chính là văn phòng của Cố tổng. Không ngờ có thể gặp được ảnh đế Cố. Tôi hơi căng thẳng. Sao có thể không căng thẳng được chứ? Đó là người duy nhất trong lịch sử điện ảnh đạt được giải thưởng toàn cầu. Cũng chỉ có vài người chúng ta, những đạo diễn trẻ nổi tiếng. Nếu không thì tư cách gặp anh ấy còn không có. Vợ, em nhất định phải nhớ. Lát nữa vào trong, nhất định phải giữ khoảng cách với ảnh đế Cố. Ngoài đóng phim ra, anh ấy không cho phép bất cứ ai bước vào trong phạm vi 2 mét của anh ấy. Đạo diễn Tần đâu phải người ngoài. Mẹ của cô ấy là mẹ nuôi của Cố tổng mà. Đừng làm loạn nữa được không? Cố tổng nổi tiếng là người không bao giờ cười đùa. Nếu cậu không muốn giống như mẹ tôi bị đuổi cổ ra ngoài thì bớt cái giọng mỉa mai đó đi. Dễ chịu thật. Đây, trong phòng này hình như có tiếng người phụ nữ. Để em nghe thử. Cắt tốt lắm. Cắt sâu thêm chút nữa. Hình như có thật. Tiếng phụ nữ. Cái gì? Nhẹ tay thôi. Ghim vào thịt rồi này. Cậu nói nhảm cái gì thế hả? Cố tổng trước đây từng tuyên bố sẽ độc thân cả đời mà. Vợ, có phải em căng thẳng quá rồi không? Sao mà không căng thẳng cho được? Người ta đang trong thời gian nghỉ đóng phim mà lại đi tìm người đóng phim. Tôi dám đảm bảo luôn, Cố tổng chắc chắn sẽ nổi trận lôi đình. Chẳng phải là do tôi đã đường cùng rồi sao? Tôi chỉ có một bà mẹ suốt ngày gây rắc rối, tài sản tự tay gây dựng đều đổ hết vào bộ phim này rồi. Không sao đâu vợ. Dù là đao sơn hỏa hải, anh đều sẽ ở bên em. Mẹ, gì? Nam thần của tôi sao lại thân thiết với một bà thím thế kia? Chắc chắn là mình đang nằm mơ. Đánh tôi một cái đi. Đau tay quá. Cô không nằm mơ đâu. Chuyện này không thể nào. Cố tổng là người trong mộng của 10 tỷ người hâm mộ đấy. 10 tỷ người hâm mộ. Không nhìn ra đấy. Vậy mà lại thu hút phụ nữ đến thế. Mẹ, sao mẹ lại chạy đến đây? Còn nằm trên ghế của Cố tổng nữa. Mẹ thay con mời cậu ấy đóng phim đấy. Mẹ cũng đã có tuổi rồi mà vẫn phải lo lắng cho con suốt ngày. Đến tinh thần cũng chẳng còn tốt nữa. Nghỉ ngơi một chút thì đã sao? Mẹ đừng có đảo lộn trật tự nữa. Là con phải lo cho mẹ. Con phải đi dọn dẹp đống rác rối mẹ gây ra. Cố tổng người ta mắc bệnh sạch sẽ. Mẹ có biết mẹ đã gây ra họa lớn đến mức nào không? Mẹ nói mẹ không khỏe, chẳng phải là do hạ đường huyết sao? Nếu mẹ thực sự bị hạ đường huyết thì cũng là lỗi của các con. Con vừa nãy ở bữa tiệc, mẹ chỉ muốn ăn một miếng bánh mà con cứ gây khó dễ cho mẹ. Mẹ đừng có giáo huấn con nữa. Mẹ hạ đường huyết mà ngã lên ghế của người ta thì cũng thôi đi. Sao tay mẹ lại suýt chọc vào miệng người ta thế? Đã có tuổi rồi mà còn lợi dụng lòng tốt của Cố tổng để chiếm tiện nghi như thế, không thấy xấu hổ sao? Ai chiếm tiện nghi của ai còn chưa biết được đâu. Mẹ thấy Tiểu Cố còn mong thế ấy chứ, phải không Tiểu Cố?
Mẹ điên rồi sao? Người ta là ảnh đế quốc tế, sao có thể để mắt tới một bà lao công như mẹ? Xong đời rồi. Mặt Cố tổng đỏ bừng vì giận rồi kìa. Cố tổng vốn là tảng băng lạnh lùng vạn năm, giờ mặt mũi đỏ bừng vì giận, sợ là sẽ không dễ dàng bỏ qua cho gì đâu. Nghe nói trước đây có một người hâm mộ, chỉ vì tự nhận mình là bạn gái của Cố tổng, kết quả là ngày hôm sau đã bốc hơi khỏi thế gian. Cái gì? Cố tổng, đại nhân đại lượng, mẹ tôi thật sự không có ác ý gì đâu, chỉ là bà ấy thích khoác lác trước mặt tôi thôi. Cố tổng, tha cho bà ấy một mạng đi. Tôi quỳ xuống xin anh đừng từ chối vội. Tôi cũng quỳ xuống xin anh. Mẹ vợ chỉ là thấy khoảng cách giữa mình và con gái ngày càng lớn nên tự ti thôi, muốn dựa vào việc nói khoác để lấy sự công nhận của con gái. Bà ấy không có ác ý gì đâu, anh có gì bực tức cứ trút giận lên tôi đi. Mẹ, tự ti gì? Cháu biết cảm giác bị vạch trần không dễ chịu chút nào, nhưng cháu khuyên gì tốt nhất bây giờ cũng nên quỳ xuống, nếu không mạng nhỏ cũng không giữ được đâu. Các người đang nói nhảm cái gì thế? Chính các người mới là người tự ti, trước mặt cậu ta thì có. Đúng, chúng tôi trước mặt gì mới là kẻ tự ti, không chỉ ghen tị vì gì lớn tuổi, mà còn ghen tị vì gì không ai theo đuổi. Đừng cãi nhau nữa, người nên tự ti là tôi đây này. Con không cần phải tự ti, có mẹ bảo vệ con rồi. Gì? Cháu thật sự phục rồi. Cố tổng là không ưa cái kiểu tự luyến của gì, giống hệt Thiến Thiến đang mỉa mai gì đấy. Không phải. Gọi điện nhiều thế làm gì? Được rồi, biết rồi. Ông chủ, giờ đám phóng viên truyền thông đã đến đông đủ cả rồi, anh nên xuống tham dự buổi họp báo giải nghệ đi. Vẫn còn phóng viên kìa. Tôi sắp đóng phim rồi, cũng nên làm một buổi phỏng vấn ra mắt thôi. Không còn thời gian nữa đâu mẹ, mau lại đây quỳ xuống. Sự nghiệp của con bị mẹ làm hỏng hết rồi, con không có tiền để lo hậu sự cho mẹ đâu, con quỳ cái gì nữa chứ? Cố tổng còn phải thay đồ nữa mà. Tất cả xuống dưới chờ đi. Nào, đi, theo mẹ đi phỏng vấn. Tất cả ra ngoài. Trợ lý Lâm, có lẽ tôi đã làm con gái của mẹ nuôi sợ rồi. Cậu đi chuẩn bị cho tôi một phần quà lớn, tôi phải đến xin lỗi cô ấy. Tiểu Lan, chuyện con nhờ Tiểu Cố tham gia diễn xuất mẹ đã lo xong rồi. Con đã hứa cho mẹ vai nữ chính rồi đấy, đừng có mà quên. Đúng là tự làm tự chịu mà. Thấy mẹ tuổi đã cao nên nghe mẹ khoác lác cũng không vạch trần, kết quả là chiều hư, không biết trời cao đất dày là gì. Được rồi, bà xã, chúng ta nên nghĩ cách xin lỗi Cố tổng đi, nếu không thì cả đám chúng ta chẳng ai có kết cục tốt đẹp đâu. Lo lắng vớ vẩn cái gì, mẹ đây lợi hại lắm đấy. Kẻ nào đắc tội với mẹ, kết cục mới gọi là thê thảm. Cố Cảnh Xuyên, Kiều Vũ Lộ, người hâm mộ Cố Cảnh Xuyên. Cái bà già đáng ghét đó đâu rồi? Tôi phải đánh bà ta. Vừa mới đắc tội với Cố tổng, nếu đuổi được kẻ gây rối đi, Cố tổng có lẽ sẽ tha thứ cho. Cậu không làm được đâu. Muốn ra vẻ thì phải có tư bản. Mẹ tôi là ủy viên thường trực của hiệp hội điện ảnh đấy. Mẹ cậu chẳng là cái gì cả. Con nhỏ kia dám đến tiệc giải nghệ của Cố tổng mà gây rối. Cô chán sống rồi sao? Cút. Đau đấy, tôi lấy mạng cô. Cậu điên rồi sao? Cô ta là Kiều Vũ Lộ đấy. Cái gì? Kiều Vũ Lộ, thế lực ngầm lớn nhất Đại Vịnh, người thừa kế của Hắc Long hội. Sợ rồi thì cút xa ra, lát nữa sẽ tính sổ với cô. Kiều Vũ Lộ này chẳng phải là người hâm mộ số 1 hay quấy rối Cố Cảnh Xuyên sao? Vậy mà ngay cả buổi họp báo giải nghệ cũng dám xông vào gây rối, không sợ bị các hâm mộ khác trả thù sao? Bố người ta là Kiều Cửu gia, ông trùm thế giới ngầm Đại Vịnh, anh trai là Kiều Soái, tổng tài của tập đoàn tài phiệt số 1 kinh thượng, Hắc Bạch lưỡng đạo đều nề mặt, ai mà dám đắc tội chứ? Hai cái tên này sao nghe quen thế nhỉ? Dù sao thì những nhân vật lớn đó cũng không biết đến mẹ đâu. Mẹ cứ thấy may mắn đi, lần này Cố tổng phải đối phó với nhà họ Kiều, không còn sức mà xử lý mẹ đâu. Nhưng tôi thì thảm rồi, phim mới thì hỏng, gia sản sắp mất trắng rồi. Cô ta hình như đang nhắm vào một bà già đáng ghét nào đó. Kệ cô ta đi, dù sao cũng chẳng liên quan đến chúng ta. Chúng ta cứ ngồi xem hổ đấu thôi. Nghe nói hai cha con nhà họ Kiều năm đó vì tranh giành một người phụ nữ mà đã trở mặt với nhau rồi. Kiều Soái thậm chí còn tuyên bố không bao giờ quay lại Đại Vịnh nữa. Cô nói như vậy tôi mới nhớ ra, hai cha con nhà đó toàn là người thích tự chuốc khổ, khá là thú vị.
Bà già đáng ghét. Hôm nay tôi sẽ xử bà. Mẹ, đừng có nói là người đắc tội với đại tiểu thư nhà họ Kiều là mẹ đấy nhé. Tất nhiên là không thể nào. Là cô ta đắc tội với mẹ. Đồ đàn bà đanh đá. Tôi cho bà 3 giây. Quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với tôi. Nếu không, tôi sẽ lấy mạng cả nhà bà. Nhà đầu, nói chuyện phải biết tự lượng sức mình. Lấy mạng cả nhà tôi. Cô không có bản lĩnh đó đâu. Tiểu Cố, rõ ràng là không thích cô. Cô đừng có mặt dày, quấn lấy cậu ấy nữa. Tôi mặt dày. Bà già đáng ghét. Bà làm tôi tức đến bật cười rồi đấy. Bà có biết Cố Cảnh Xuyên là đang dùng bà để chọc tức tôi đấy. Tôi đã phá hỏng dự án của anh ta rồi. Anh ta cũng chẳng dám làm gì tôi đâu, cho nên mới diễn với bà màn kịch đó thôi. Hóa ra Cố tổng và dì trước đó làm vậy là để làm cho tiểu thư nhà họ Kiều thấy ghê tởm. Mẹ mình cũng thật là ngu ngốc, bị người ta lợi dụng làm quân cờ mà không biết. Bà ấy cũng chẳng chịu động não suy nghĩ, một nam minh tinh hàng đầu như người ta tại sao lại rảnh rỗi để ý đến một bà chủ nhà như bà ấy chứ. Làm ầm ĩ nãy giờ, hóa ra là cô đang ghen tị với tôi vì sắp được diễn chung với Cố Cảnh Xuyên sao? Tôi ghen tị với bà? Nực cười. Tôi đảm bảo, chỉ cần tôi gật đầu, Cố Cảnh Xuyên giải nghệ, anh ta sẽ lập tức lấy mạng bà, để cho tôi hả giận. Hèn gì cứ bị Cố Cảnh Xuyên từ chối mà vẫn cứ bám lấy không buông. Cái bản lĩnh tự lừa dối bản thân này của cô thật đúng là không tầm thường. Đồ đáng ghét. Tôi lấy mạng bà. Dừng tay lại cho tôi. Kiều Vũ Lộ, đây không phải là Hắc Long hội, không phải nơi để cô muốn làm gì thì làm. Tôi cứ làm càn đấy. Anh làm gì được tôi nào? Mẹ, mau chạy đi thôi. Cố tổng đã lợi dụng mẹ xong rồi. Mẹ đừng ở đây làm bia đỡ đạn nữa. Bia đỡ đạn cái gì chứ? Ta là mẹ nuôi của tiểu Cố đấy. Mau quay lại đi. Một bà già trung niên mạo danh mẹ nuôi của ảnh đế Cố Cảnh Xuyên. Đồ đàn bà khốn kiếp, bà cũng không tự soi gương. Xem lại cái bộ dạng của mình đi, trông thật là đáng ghét. Cố Cảnh Xuyên, nếu như trước ống kính anh thừa nhận bà ta là mẹ nuôi của anh, tôi Kiều Vũ Lộ sẽ làm bô đựng nước tiểu cho anh 10 năm. Dì điên thật rồi. Nhiều phóng viên đang phát trực tiếp thế này, Cố tổng chắc chắn sẽ không tha cho gì. Cố tổng, mẹ tôi đầu óc không được bình thường. Đúng vậy, bà ấy chính là mẹ nuôi của tôi. Cái gì? Cái gì cơ? Cố Cảnh Xuyên, anh vì muốn chọc tức tôi mà điên rồi sao? Lại đi nhận cái loại đồ nghèo kiết xác, ăn mặc như đồ vỉa hè này làm mẹ nuôi, chuyển ra ngoài, hình tượng quốc tế của anh tiêu đời rồi. Cô nói ai là đồ nghèo kiết xác? Mảnh đất mà các người đang đứng đây đều là của tôi cả. Sao bà không nói cả con phố này là của bà đi? Đúng vậy đấy. Hai mươi tòa cao ốc văn phòng này chính là nhiệm vụ đi thu tiền thuê chiều nay của tôi. Trời đất, nhiều sổ đỏ thế này, toàn là tên của mẹ chúng ta. Điều này không thể nào. Tòa nhà vòng trời. Đồ ngu xuẩn. Tòa nhà vòng trời là trụ sở của Hắc Long hội ta, sao có thể đứng tên bà được? Đúng vậy đấy, vốn dĩ là vậy mà, là tôi cho bố cô thuê đấy. Nếu tôi không vui còn có thể thu hồi lại đấy. Nực cười. Hắc Long hội ta tại đại viện này là bầu trời của thế giới ngầm. Nếu trụ sở mà cũng để người ta tùy tiện thu hồi, vậy nhà họ Kiều ta đừng hòng đứng vững trong giới giang hồ nữa. Cố Cảnh Xuyên, anh tìm cái loại ngu xuẩn này đến để dọa tôi sao? Anh bị úng não rồi sao? Đủ rồi Kiều Vũ Lộ, ở đây không hoan nghênh cô. Cô có thể đi được rồi. Tôi không đi. Anh làm gì được tôi nào? Bố tôi đang trên đường đến đây. Hôm nay anh nhất định phải cưới tôi. Cái gì? Bố Kiều Vũ Lộ đến rồi. Người này là một ác ma, thủ đoạn tàn độc đến mức mất trí. Xong đời rồi. Chúng ta đắc tội với tiểu thư nhà họ Kiều như vậy, chúng ta đều bị liên lụy, bỏ mạng không toàn thây rồi. Không xong rồi. Kiều Kiều ra vì con gái, chuyện gì cũng làm được. Mẹ nuôi, mẹ đi trước đi. Bà ta không đi được đâu. Lát nữa tôi phải để vệ sĩ của bố tôi giày vò bà ta thật thảm hại. Các người mau phát trực tiếp toàn quốc cho tôi. Lấy danh dự của phụ nữ ra nói bậy. Sát khí của cô quá nặng rồi. Bà dám đánh tôi. Bà có biết bố tôi là ai không?
Bố cô không nghe lời, tôi còn đánh, huống chi là thay ông ta dạy dỗ cô. Ông ta quỳ xuống cảm ơn tôi, cũng không có gì là quá đáng. Ngông cuồng. Bố tôi đã từ cổng chính đi vào rồi. Chưa đầy 1 phút là có thể đến đây. Cứ chờ mà sống không bằng mất đi. Còn ngẩn người ra đó làm gì? Tranh thủ lúc Kiều Kiều ra chưa đến, chạy mau đi. Không được, tôi không thể bỏ mặc mẹ được. Mẹ, mình chạy mau đi thôi. Kiều Kiều ra là kẻ lòng dạ độc ác, rơi vào tay ông ta thì chúng ta tiêu đời rồi. Lòng dạ độc ác? Con nghe tin đồn nhảm ở đâu vậy? Lão Kiều đó cùng lắm chỉ là kẻ biến thái thôi. Ông ta chỉ thích bắt người ta cầm roi quất thôi mà. Mụ lắm mồm. Bà đang nói nhảm cái gì thế? Bố tôi là kẻ máu mặt số 1 khu Đại Vịnh. Mẹ nuôi, chạy mau đi. Kiều Kiều chỉ còn rắc rối hơn. Những gì mẹ nghĩ đấy? Ông ta xuất thân là tướng cướp. Dù con có nhiều tiền đến đâu cũng không trấn áp được ông ta đâu. Cũng rắc rối thật đấy. Ông ta cứ như miếng cao rán, không dùng thủ đoạn cực đoan thì vứt bỏ thế nào cũng không xong. Đồ đáng ghét. Bà dám sỉ nhục bố tôi. Lát nữa tôi sẽ nói ông ấy đánh cái miệng bà. Mẹ đừng có bốc phét nữa, mau chạy cùng chúng con đi. Mẹ muốn cả nhà mình phải bỏ mạng ở đây sao? Hôm nay không ai được phép rời đi. Kiều Kiều chỉ, bố Kiều Vũ Lộ. Xong đời rồi, Kiều Kiều ra đến rồi. Năm xưa chính vì thấy ông ta quá bám người nên mới phải giả vờ nhảy biển quyên sinh, mới cắt đuôi được ông ta. Lần này ông ta nhìn thấy mình, không biết có trở nên bám người hơn không nhỉ? Đồ đáng ghét, sao không nói gì nữa? Bây giờ sợ thì quá muộn rồi. Lát nữa tôi sẽ nói bố tôi dùng thủ đoạn tàn độc nhất giày vò bà cho ra trò. Còn cả các người nữa. Bố. Tần Lan, chúng ta đều bị mẹ cậu hại rồi. Rõ ràng chẳng làm gì cả mà lại sắp bị người ta xử lý rồi. Gặp phải người mẹ thế này thì tôi biết làm sao đây. Lẽ ra trước đây không nên cứ mãi dọn dẹp hậu quả cho bà ấy, giờ gây ra chuyện lớn thế này. Lát nữa con phải sống như thế nào đây? Sợ cái gì chứ? Con nhóc đó hoàn toàn không biết tự lượng sức mình. Lão Kiều vì mẹ đến con trai cũng có thể từ mặt. Thôi đi mẹ. Người không biết tự lượng sức mình nhất chính là mẹ đấy. Bố, con bị người ta đánh. Đứa nào làm? Bố sẽ phế tay nó. Chính là cái đồ đáng ghét đó. Kiều Kiều ra là con gái ông gây sự trước. Cậu chính là con rể tương lai của tôi sao? Cái bộ dạng đó còn kém hơn tôi một chút. Tuy nhiên cũng tạm chấp nhận được. Hôm nay kẻ nào dám ức hiếp con gái Kiều Kiều chỉ tôi, chỉ có một con đường. Lộ Lộ, đi lôi nó ra đây. Bố, chính là bà ta. Lần này tiêu thật rồi. Tiểu Hoa, có phải Tiểu Hoa không? Mắt mình hoa rồi sao? Chẳng phải Tiểu Hoa đã mất rồi sao? Xong đời rồi. Mắt Kiều ra đỏ ngầu vì tức giận rồi. Đây là động sát tâm rồi. Không. Không. Mình không nhìn nhầm. Tiểu. Bố. Lấy mạng bà ta thì quá nhẹ nhàng rồi. Bố phải giày vào bà ta. Bà ta không chỉ nằm trên người đàn ông của con mà còn tát con một cái. Bố nhìn vết tát này đi. Không quan trọng. Con nói bà ấy nằm trên người đàn ông của con sao? Có phải con đang nghe tin đồn nhảm không đấy? Không phải đâu. Bố, là con tận mắt nhìn thấy. Đôi tay và đôi chân của con mụ đàn bà đanh đá đó đều nên bị phế bỏ. Kiểu ra, mọi chuyện đều do tôi mà ra. Xin ông đừng liên lụy người vô tội. Câm miệng cho ta. Có tin tao lấy mạng mày ngay bây giờ không? Đừng mà, đây là con rể bố, không được lấy mạng. Tiêu rồi. Kiểu ra đây là quyết tâm muốn xử lý gì rồi? Kiểu ra, bà ấy là mẹ con, là con đưa bà ấy vào đây. Ông muốn làm gì thì cứ nhắm vào tôi đây này. Con gái, sao tay con lại run thế? Thôi đi mẹ,
Con giúp mẹ dọn dẹp hậu quả lần cuối thôi. Mẹ chạy mau đi. Đến thanh minh, nhớ đốt cho con ít kim chỉ, để dưới đó con tự khâu lại cơ thể cho mình. Lão Kiều, ông làm con gái tôi sợ khóc rồi. Mẹ đừng có gây thêm rắc rối nữa. Người ta là hoàng đế thế giới ngầm ở Đại Việt đấy. Làm như thân thiết lắm không bằng. Chuyện người lớn, con nít bớt tò mò đi. Phải rồi. Trẻ con ở đây đông thật. Theo tôi qua đây. Tiểu Hoa, chẳng phải bà nói đã xem nhẹ hồng trần rồi sao? Để lại di thư cho tôi, rồi nhảy biển quyên sinh sao? Phải rồi. Bà nhìn xem, bức di thư này tôi vẫn luôn mang theo bên người đây này. Bố tôi giỏi nhất là dùng phong bì để bỏ thuốc độc đấy. Mụ già này tiêu đời rồi. Cái gì? Mẹ, mau quỳ xuống cầu xin đi. Đâu thể nói là chị ông quá bám người được. Chuyện đó không quan trọng đâu nhỉ. Dù sao bây giờ tôi vẫn đang sống. Không quan trọng. Quan trọng là tại sao bà lại gian díu với thằng mặt búng ra sữa đó? Chẳng phải bà từng nói tôi là người đứng đầu trong danh sách dự bị của bà sao? Chưa bao giờ thấy bố tôi tức giận đến thế. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đây. Tao đảm bảo kết cục của mụ già đáng ghét này sẽ dọa các người. Không được. Dù có phải liều tới cùng, tôi cũng phải bảo vệ mẹ nuôi. Cái gì mà gian díu với thằng mặt búng ra sữa? Ông đừng có làm ảnh hưởng danh dự của bà đây. Bà đây vẫn đang độc thân. Nói vậy là tôi vẫn còn cơ hội sao? Hai người đang có chuyện gì vậy? Liên quan gì đến mày? Mau buông tay ra. Cút ngay. Dám tơ tưởng đến đàn bà của tao? Tin không, tao cho mày đi chầu trời ngay bây giờ. Đàn bà của ông? Chuyện gì thế này? Mù sao? Hai chúng tôi đứng đây, nhìn có tướng phù thê biết bao. Cái gì? Không nhìn ra sao? Đừng nghe hắn nói bậy. Mẹ với lão Kiều ấy sao? Miễn cưỡng coi là quan hệ bác sĩ với bệnh nhân. Ông ta có chút bệnh tâm lý. Mẹ lại tình cờ giỏi giải quyết việc đó. Ông thì có bệnh tâm lý gì chứ? Liên quan gì đến cậu? Tôi cảnh cáo cậu, nếu còn tơ tưởng đến Tiểu Hoa, tôi không cần biết Lộ Lộ có vui hay không, tôi nhất định sẽ cho người xử cậu. Được rồi, lão Kiều. Lại ngứa đòn rồi sao? Bà nói vậy cũng đúng. Nói xem, hai chúng ta đã bao lâu rồi? Bà không gần gũi tôi nữa. Ngứa đòn thì để tôi trị cho. Được. Được. Lộ Lộ, mua cho bố một chiếc roi da lại tốt nhất. Mua roi da? Bố tôi đây là muốn cho mụ già đáng ghét kia nếm mùi đau khổ sao? Với đẳng cấp đại gia đại vịnh của ông ấy, chỉ cần vài cái quất là đủ khiến mụ ta thân tàn ma dại rồi. Kiều tiểu thư, tôi quỳ xuống lại cô đây. Cô mau cầu xin thay cho mẹ tôi đi. Cô có dập đầu đến chảy máu cũng vô ích thôi. Alo, trường đua ngựa phía tây phải không? Roi ra dùng để thuần ngựa, gửi gấp cho tôi. Phải loại to nhất, chắc nhất đấy. Xong đời rồi. Mẹ tôi tuổi đã cao, sao chịu nổi chứ? Ông bảo Kiều Vũ Lộ mua roi ra làm gì? Tôi cảnh cáo ông, đừng hòng đụng đến bà ấy. Nếu không, dù có phải liều mạng, tôi cũng kéo ông xuống địa ngục. Đe dọa tao? Mày là cái thá gì? Tao chỉ cần một câu nói là có thể chôn sống mày ngay bây giờ. Được rồi, lão Kiều, ông khách sáo với con nuôi tôi chút đi. Cái gì? Nó là con nuôi của bà, chứ còn gì nữa. Đầu óc ông đang nghĩ cái gì thế? Còn có gì nguy hiểm hơn con nuôi sao? Bà tuyệt đối không được lơ là mất cảnh giác. Nó chính là muốn mượn danh nghĩa này để thừa cơ trục lợi đấy. Ông đừng có suy nghĩ bậy bạ. Tiểu Cố thì có ý đồ gì với tôi được chứ, phải không? Thật ra con
Tiểu Hoa, bà căn bản không nhận thức được sức quyến rũ của bà đối với đám thanh niên đâu. Đừng quên, con nuôi trước của bà, Kiều Soái, cái tên này vì tranh giành bà với tôi mà cuối cùng nó lại dám đoạn tuyệt quan hệ cha con với tôi đấy. Không còn cách nào khác, về khoản mị lực này tôi cũng không thể kiểm soát được. Được, vậy hôm nay nó nhất định cứ nhất quyết đứng ra bênh vực bà già đáng ghét kia. Lần này chắc chắn bị bố tôi dọa cho ngốc rồi. Rồi để anh tận mắt chứng kiến bà già đáng ghét đó bị người ta chà đạp. Sau này sẽ ngoan ngoãn nghe lời tôi thôi. Tối nay ông còn muốn chữa bệnh nữa không? Muốn chữa thì về đi, chuẩn bị rượu ngon món lạ đi. Tối tôi sẽ qua. Được, tôi sẽ đích thân vào bếp. Bố, đám người này cứ giao cho con. Con đang bực bội trong người đây. Bố xem con. Cút ngay. Bố làm con đau đấy. Không hổ danh là cao thủ cổ tay lớn của Đại Vịnh. Cô, lập tức về nhà với ta. Ta có việc quan trọng cần con làm. Không phải, bố, đợi con với. Các người nghe cho kỹ đây. Kiều Vũ Lộ tôi thề, trong vòng 24 giờ sẽ khiến các người xuống địa ngục, còn khiến mụ già khốn kiếp đó bị người ta chà đạp. Nếu trái lời thề này, tôi sẽ không sống trên đời nữa. Bố đợi con với. Bố, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Mụ đàn bà đó mập mờ với nam thần của con, còn tát con một cái. Sao có thể tha cho mụ ta dễ dàng như vậy? Tiểu thư Kiều, roi ra cô cần đây. Bố xem này, roi ra bố cần, con đã tìm được cho bố rồi. To thế này sao? Đúng vậy. Đây là loại dùng để huấn luyện ngựa ở trường đua đấy. Nhìn khắp cả cái Đại Vịnh này, bố tuyệt đối không tìm được loại nào to và chắc hơn đâu. Mau về đánh mụ già đó đi. Thôi bỏ đi. Ta thử thách chút thôi. Bố cầm roi, không về quất người sao? Ta đang bận đi mua thức ăn. Tối nay ta phải đích thân vào bếp chiêu đãi khách quý. Con mau về nhà đi, dọn dẹp tất cả các phòng cho sạch sẽ đi. Tức điên ta rồi. Rốt cuộc là khách quý nào mà phải đích thân vào bếp đón tiếp? Không trả thù được thì thôi, ta đi tìm anh trai đây. Lão Kiều này cũng thật là cứ bắt ta phải đi cửa sau. Nói cái gì mà cửa trước có vệ sĩ, có tai mắt của Kiều Soái. Chẳng lẽ cửa sau lại không có sao? The film was translated and narrated by M Media. Tuyệt vời. Lạ thật. Bố hôm nay tâm trạng tốt thế. Chẳng lẽ thật sự có khách quý đến? Bố, rốt cuộc là vị khách quý nào vậy? Đến cả mặt con gái mình mà bố cũng không quan tâm, chỉ chăm chăm vào nấu nướng. Mụ già đáng ghét. Tiểu thư đây đang đầy bụng lửa giận. Tất cả cầm vũ khí lên cho tôi. Tiểu thư đây phải lấy mụ già đáng ghét này để xả giận. Lão Kiều. The film was translated and narrated by M Media. Mụ già đáng ghét. Chưa từng thấy cảnh tượng này bao giờ sao? Sợ ngây người rồi sao? Đám anh em này của tôi đều là những kẻ giang hồ khét tiếng đấy.
Món canh này ngon tuyệt, toàn là đồ đại bổ cả. Ngửi một cái thôi là toàn thân đã tràn đầy sức mạnh. Mụ già đáng ghét, bà chán sống rồi sao? Đây là bố tôi chuẩn bị cho khách quý. Đến tôi còn không có tư cách uống. Mau đặt xuống, trong bát canh sức mạnh vô tận đó toàn là những thứ bổ dưỡng Cửu gia cất giữ bao năm nay, còn đáng giá hơn cái mạng của bà. Uống xong là toàn thân tràn đầy sức mạnh. Lão Kiều này cũng biết điều đấy. Vậy lát nữa tôi sẽ tát mạnh tay một chút. Dám ngó lơ tôi. Đây là nhà tôi. Tất cả lên cho tôi. Phế bà ta ra cho tôi. Tất cả dừng tay lại. Bố. Mụ già đáng ghét này không chỉ xông vào nhà mình mà còn uống cả bát canh bố hầm cho khách quý. Bố nhìn xem, ngay trước mặt bố mà còn dám ngang ngược như vậy. Hôm nay con nhất định phải lấy ra mụ ta. Uống xong rồi, bây giờ tôi cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh, có thể chữa bệnh rồi. Tốt lắm. Vậy chúng ta vào phòng tôi đi. Chuyện gì thế này? Xem ra Cửu gia thực sự nổi giận rồi, muốn đích thân dạy dỗ mụ già đáng ghét đó. Hóa ra là vậy. Mụ già đáng ghét này tiêu đời rồi. Thủ đoạn của bố còn tàn nhẫn gấp vạn lần tôi. Tôi phải đi theo xem cho biết. Cái bộ dạng của mụ già đáng ghét đó. Chuẩn bị xong chưa? Bố cũng thật là dạy dỗ mụ già đó. Sao còn đóng cửa lại? Tiểu thư, cô không biết đấy thôi. Cửu gia nổi giận là phải thấy máu. Ông ấy chắc chắn là sợ cảnh tượng quá hung tàn, sợ cô gặp ác mộng. Bố tôi đã tăng cường độ rồi. Qua đó xem thử, mụ già đó đã khóc chưa? Rõ. Sướng. Chưa. Tuy nhiên, Cửu gia vừa nói một câu rất sướng, tất nhiên là sướng rồi. Rượu của tôi uống cũng thấy nhạt nhẽo hẳn. Tôi cũng muốn vào trong cảm nhận cái cảm giác của bố quá. Tiểu thư, ngoài cửa có một nam ba nữ cầu kiến Cửu gia, nói là đến để tạ lỗi, bảo bọn chúng đợi đó. Bố tôi đang bận xử lý người, làm gì có thời gian rảnh mà tiếp. Rõ. Đúng rồi. Gọi người của đài truyền hình đến đây cho tôi. Tôi muốn phát sóng trực tiếp toàn bộ dạng của mụ già đó. Chúng ta đứng ngoài này hơn 2 tiếng đồng hồ rồi, sao vẫn chưa cho chúng ta vào? Phiền thì cút đi. Giống như mẹ con Tần Lan vậy, chẳng làm được tích sự gì. Hoặc là nhảy nhót thêm vài cái đi. Tao cũng chuẩn bị sẵn quan tài cho mày đấy. Đừng. Mẹ, con biết sai rồi. Con vẫn còn chút hy vọng sống. Mẹ cô ta chắc chắn là tiêu rồi. Tiểu thư, giờ này vừa đúng là khung giờ vàng buổi tối, lúc có nhiều người ngồi xem tivi nhất. Cô Kiều, tín hiệu trực tiếp đã kết nối với bàn làm việc. Bố tôi, con sói đầu đàn của Đại Vịnh, đã khiêm tốn quá lâu rồi. Hôm nay gọi các người đến chỉ có một mục đích, chính là để xem thử đắc tội với nhà họ Kiều sẽ có kết cục gì. Kiều Kiều ra đâu rồi? Không nghe thấy tiếng roi vọt bên trong sao? Bố tôi đang dạy dỗ một mụ già đã liên tục hơn 2 tiếng rồi. Hơn 2 tiếng không nghỉ ngơi chút nào sao? Tất nhiên là không cần. Bố tôi là người đàn ông mạnh nhất Đại Vịnh đấy. Thể lực của ông ấy bày ra đó rồi. Với thực lực của ông ấy, không xả hết sức lực thì sẽ không bỏ qua đâu. Với sức mạnh của Kiều gia, mụ già đó chắc là đã bị đánh đến không còn hình người nữa rồi. Đó là mụ ta đáng đời. Dám uống bát canh bố tôi hầm cho khách quý, không đánh mụ ta thành bùn nhão thì mới là lạ. Tiếng động hình như dừng lại rồi. Bố tôi sắp ra rồi. Nhanh, hướng ống kính vào. Không chỉ phải quay được dáng vẻ oai hùng của bố tôi, mà còn phải quay được bộ dạng thảm hại của mụ già đó. Cố Cảnh Xuyên, trước màn hình nhìn cho kỹ vào. Chống đối nhà họ Kiều sẽ có kết cục gì? Sao lại có cả máy quay thế này? Muốn phỏng vấn tôi sao? Bà vậy mà còn đi được sao? Điều này không thể nào. Tôi rõ ràng nghe thấy tiếng roi vọt không ngừng nghỉ suốt 2 tiếng. Chẳng phải chỉ là quất vài roi thôi sao? Không mệt. Ý này là sao? Bố tôi đâu? Lão Kiều, con gái ông gọi ông kia. Đến đây. Bố đây là... Chuyện gì thế này?
Sao cảm giác người bị đánh lại là Kiều Kiều gia? Vốn dĩ là vậy mà. Còn có cả máy quay nữa. Lộ Lộ đúng là một đứa con gái hiếu thảo mà. Biết là ngày gặp lại của ta và Tiểu Hoa nên ghi chép lại. Ghi chép cái khỉ gì? Đây là đài truyền hình đang phát trực tiếp đấy. Tất cả cút hết cho tôi. Cút càng xa càng tốt. Hai đứa bay điếc rồi sao? Cút ngay cho tao. Cút đi. Sao mà nóng tính thế? Hay là cô tự quất? Lão Kiều vài roi cho hả giận đi. Tôi đánh bà. Chút lòng thành không đáng là bao. Ông xem có thể giúp tôi thông báo một tiếng không? Tôi sợ Kiều gia quên mất. Tưởng đang bố thí cho ăn mày chắc. Tôi thấy các người tốt nhất là về nhà mà chờ đi. Kiều gia sẽ không thèm để ý đến loại người như các người đâu. Nhưng vừa rồi rõ ràng đã cho người của đài truyền hình vào rồi. Đó là do đại tiểu thư sắp xếp đấy. Đợi người ta hoàn thành nhiệm vụ là sẽ phất lên như diều gặp gió. Các người không có cái phúc đó đâu. Đừng quan tâm đến thiết bị nữa. Chúng ta mau đến sân bay thôi. Chậm trễ là toi chắc. Đúng là sắp phất lên thật. Nhưng mà sao cảm giác giống như đang chạy trốn hơn? Chẳng lẽ đã xảy ra chuyện gì rồi sao? Có thể xảy ra chuyện gì chứ? Tiểu thư của chúng ta bên cạnh có hai tay đấm mạnh nhất của Hắc Long hội đang canh giữ đấy. Chúng ta mau ra nước ngoài thôi. Phải tìm một hòn đảo hoang, trốn ở đó 10 năm. Nếu tiểu thư mà biết, chắc chắn sẽ lấy mạng chúng ta. Rốt cuộc ở trên đó đã xảy ra chuyện gì? Tôi phải đi xem thử. Tần Lan, cô xui xẻo thật đấy. Lần này Kiều đại tiểu thư đang cơn thịnh nộ. Cô có đem cả mạng ra cũng không cứu nổi mẹ cô đâu. Bố, không sao chứ? Còn nhóc này cũng khá giống anh trai nó. Đều là vì tôi mà đánh bố các người. Bà là cái thá gì? Anh trai tôi mắt cao hơn đầu, ngay cả minh tinh quốc tế còn chẳng thèm để mắt. Sao có thể để ý đến mụ gia đáng ghét này? Đừng có mở miệng ra là mụ gia đáng ghét. Con nên gọi là gì hả? Mau xin lỗi đi. Xin lỗi bà ta sao? Bố điên rồi sao? Hai người rốt cuộc là có quan hệ gì? Chính là quan hệ như con đang thấy đấy. Bố, bố, thật không biết xấu hổ. Đúng là nỗi nhục của nhà họ Kiều. Còn nhóc này, bà im miệng. Nhà họ Kiều ba không gánh nổi đâu. Còn có anh trai Kiều soái của con, anh ấy sẽ không cho phép con bị người khác ức hiếp đâu. Đồ đáng ghét. Bà cứ đợi đấy. Tôi sẽ bảo anh tôi điều người từ nước ngoài về. Tôi muốn bà trở thành một con đàn bà nổi tiếng khắp Đại Vịnh. Nghịch nữ, quay lại đây. Được rồi, lần tới gặp lại tôi sẽ thay ông dạy dỗ nó. Cút. Mày đến đây làm gì? Kiều gia, bên ngoài có 4 người cầu kiến ông. Tôi vào thông báo một tiếng cho bọn chúng vào đi. Nhiệt độ thế nào rồi? Để tôi làm nóng cho bà. Không cần đâu. Nhưng mà cánh tay này của tôi vì chữa bệnh cho ông mà mỏi nhừ cả rồi. Sao lại ra nông nỗi này? Tôi biết nắn xương. Tôi giúp bà điều chỉnh lại. Tức điên tôi rồi. Hôm nay tôi nhất định phải xả cơn giận này. Xong rồi. Lại là ai đắc tội với Kiều đại tiểu thư nữa vậy? Thế này chẳng phải là đẩy tình cảnh của chúng ta vào chỗ khó hơn nữa sao? Cũng không biết mẹ mình một mình đã chạy đi đâu rồi. Để lũ hậu bối như chúng ta phải lấy mạng ra để dọn dẹp hậu quả cho bà ấy. Chồng, anh đừng giận. Đợi khi gặp được mẹ, em nhất định sẽ dạy dỗ bà ấy một trận. Hy vọng chúng ta còn mạng để gặp bà ấy. Các người trốn ở đây làm gì? Kiều gia đồng ý gặp các người rồi. Theo tôi. Còn nhóc thối này, biệt danh của Kiều gia là Diêm Vương máu lạnh. Lát nữa tao bắt mày dập đầu, phải dập thật mạnh vào, đừng có làm cho có lệ, nghe rõ chưa? Vâng, lát nữa chúng ta cũng dập đầu. Kẻ chủ mưu còn chưa đến. Các người có dập đầu cũng vô ích thôi.
Mẹ! Tiểu Lan! Sao mọi người lại đến đây? Tôi không nhìn nhầm đấy chứ? Kiểu ra vậy mà lại đang xoa bóp cho mẹ chúng ta. Xoa bóp gì chứ? Rõ ràng là đang phế tay mẹ cô đấy. Không nghe thấy tiếng xương cổ tay gãy sao? Cánh tay bị phế một cách tàn nhẫn. Gì vậy mà không kêu một tiếng? Mẹ ơi! Mẹ! Sao thế con gái ngoan? Mẹ! Đừng nhịn nữa. Đau thì cứ khóc ra đi. Đêm hôm khuya khoắt, các người đến đây làm gì? Nếu không có các người làm bóng đèn, biết đâu tối nay tôi đã có thể chiếm được trái tim của Tiểu Hoa rồi. Kiểu ra, tôi đưa con gái đến để xin lỗi. Mau quỳ xuống. Nó không giống bọn họ. Chỉ là có chút lời lẽ không hay đối với Kiều tiểu thư. Mẹ tát cô Kiều một cái, tay đã bị gãy rồi. Bạch Mặt Lị đã mắng Kiều tiểu thư, chẳng lẽ lưỡi cũng bị lấy sao? Kiểu ra, xin ông hãy tha cho con gái tôi. Chúng tôi nguyện dập đầu nhận lỗi. Mẹ, chúng ta cũng mau quỳ xuống đi. Nếu không thì cái thứ bị gãy sẽ không chỉ là cánh tay của mẹ đâu. Kiều Kiều chỉ, ông không muốn sống nữa phải không? Nhìn con gái tôi sợ đến mức nào kìa. Mẹ, điên rồi sao? Đối với người đứng đầu Hắc Long hội mà lại bất kính. Mẹ chán sống rồi sao? Kiều soái, được lắm lão già. Vậy mà lại nhanh chân hơn tôi, tìm thấy Hoa tỷ. Mẹ, mẹ có thể bớt chút đi được không? Bây giờ không phải là lúc mẹ sĩ diện đâu. Đây chính là Kiều gia, thật sự là hang rồng ổ hổ. Các con sợ cái gì chứ? Uất ức cái gì? Cứ việc nói ra. Lão Kiều mà ức hiếp các người, mẹ sẽ xử lý ông ta. Thật mở mang tầm mắt. Một bà chủ nhà mà lại muốn xử lão đại Hắc Long hội. Thật không biết trời cao đất dày là gì. Tần đạo diễn, cô yên tâm, tôi sẽ thu xác cho các người. Sao mày biết Tiểu Hoa đang ở chỗ tao? Có phải Kiều Vũ Lộ đã nói cho mày biết không? Hoa tỷ đã xuất hiện rồi. Tôi còn hơi sức đâu mà quan tâm đến nó. Đã chặn số từ lâu rồi. Là máy quay giám sát ở cửa sau biệt thự nhà ông đấy. Cái gì? Đồ ngu như ông mà cũng dám tranh giành phụ nữ với tôi. Đúng là nực cười. Ông cứ đợi ở biệt thự đi, tôi lập tức tới ngay. Hoa tỷ nhất định phải là phụ nữ của tôi. Kiều soái, đời này tao với mày không đội trời chung. Quản gia, gọi tất cả đám tay chân đến đây cho tôi. Rõ. Rắc rối rồi. Kiều gia với đầu dây bên kia cãi nhau rồi. Chúng ta càng khó được ông ấy tha thứ hơn. Họ thích cãi thì cứ cãi, dù sao cũng chẳng liên quan đến tôi. Nếu con không cần mẹ chống lưng cho con thì mẹ về nhà ngủ đây. Mẹ, có thể đừng cứ gặp rắc rối là lại trốn tránh không? Người mẹ đắc tội là ông hoàng thế giới ngầm Đại Vịnh đấy. Con gái mẹ có lấy mạng ra cũng không bảo vệ được mẹ đâu. Mẹ có hiểu không hả? Tôi nghe. Cái gì? Mẹ tôi được thăng chức làm người phụ trách Đại Vịnh của tập đoàn tài chính số 1 Kinh Thượng rồi sao? Hiện trường quay phim. Vâng, đạo diễn. Nào, chúng ta bắt đầu thôi. Ekip quay phim qua thử máy đi. Cố tổng, anh đến rồi. Có thể mời được anh tham gia, thật là vinh hạnh của chúng tôi. Sao không thấy nữ chính đâu nhỉ? Cô ấy đang trên đường đến. Tổng tài bá đạo, yêu tôi 240 lần một ngày. Cô chắc chắn muốn quay như thế này sao? Cố tổng, anh cứ yên tâm, loại phim này tôi là chuyên gia. Cứ quay theo kịch bản, chắc chắn sẽ phá kỷ lục phòng vé của các nền tảng phương Tây. Tôi không nghi ngờ năng lực chuyên môn của cô, chỉ là mức độ táo bạo này
Mức độ không phải là vấn đề. Đây là bộ phim xuất khẩu ra nước ngoài, chính là nhắm vào khán giả phương Tây. Họ ấy mà, chưa từng bị thị trường tổng tài trong nước tẩy não. Cộng thêm gu của họ khá nặng đô, bộ phim này chắc chắn sẽ bạo. Cố tổng yên tâm, tất cả nhân viên có mặt hôm nay đều là bạn học Đại học Bắc Ảnh của tôi, họ đều công nhận rồi. Toàn là bạn học cả. Mọi người không sợ xấu hổ sao? Tôi là đạo diễn đây, sao lại xấu hổ được chứ? Đâu phải tôi đóng vai nữ chính, còn xấu hổ hơn cả lúc cô đóng nữ chính ấy chứ. Nữ chính là mẹ cô đấy. Đúng rồi Cố tổng, anh chọn nữ chính là ai vậy? Nữ chính Cố tổng chọn, chắc chắn không có vấn đề gì đâu. Em hỏi thế có phải hơi đường đột không? Đúng, Cố tổng, tôi không có ý nghi ngờ anh đâu. Em mau giảng giải về kịch bản đi. Được. Phân cảnh đầu tiên này kể về việc rượu của tổng tài bị bỏ thuốc, vô tình nằm lên giường của nữ chính. Nữ chính này vừa mới ly hôn, hơn nữa còn bị chồng đuổi ra khỏi nhà. Vì nhà chồng chê cô ấy không biết đẻ, nữ chính cũng không phục. Cô ấy cho rằng là do chồng cũ không được. Hiện tại chính là cơ hội tốt để cô ấy kiểm chứng. Hai người tâm đầu ý hợp, mây mưa một trận. Hai bên kẻ sướng người họa, tiếng kêu không dứt. Lại là ai giở trò với tôi đấy? Dù sao chỉ cần cô chấp nhận, tôi không vấn đề gì. Tôi biết Cố tổng vốn không muốn có cảnh hôn. Anh xem, cảnh hôn kiểu Pháp ở đầu kịch bản, có cần xóa đi không? Không cần. Dù sao cũng là bộ phim cuối cùng rồi. Tôi sẵn sàng hy sinh vì nghệ thuật. Cố tổng cởi mở như vậy. Vậy, có thể sửa thêm thành nữ chính có thói quen ngủ không mặc đồ không? Sửa thế này, nhịp phim sẽ nhanh hơn nhiều. Vâng, em đúng là đạo diễn thiên tài. Bộ phim này chắc chắn sẽ giúp em nổi tiếng chỉ sau một đêm, khiêm tốn thôi. Cố tổng, anh thấy như vậy có chấp nhận được không? Được. Xem ra Cố tổng có ý với nữ chính rồi đây. Cô ấy rốt cuộc là ai vậy? Đường tắc quá, để mọi người đợi lâu rồi. Mẹ, đến đây làm gì? Mẹ đến để làm nữ chính chứ sao? Mẹ mau về đi. Nữ chính mà Cố tổng mời sắp đến nơi rồi. Mẹ về trước đi. Đợi bạn con bắt đầu quay, còn nhất định sẽ giới thiệu mẹ đi đóng vai quần chúng. Cô ấy chính là nữ chính mà tôi muốn mời. Cái gì? Cái gì? Con bé này, con bị sao thế hả? Sao mẹ lại không thể đóng nữ chính chứ? Mẹ là không thể. Dù sao thì bộ phim này cũng không hợp với mẹ đâu. Có gì mà không hợp chứ? Lượng muối mẹ ăn còn nhiều hơn lượng cơm con ăn đấy. Mẹ trải đời phong phú lắm, có gì mà không diễn được. Ý của đạo diễn Tần là nội dung cảnh quay không phù hợp lắm. Không thể có cảnh nào quá mức đâu. Con gái tôi là do tôi nhìn nó lớn lên. Hồi đi học ấy, xem cảnh hôn thôi mà mặt đã đỏ bừng rồi. Cái đầu nhỏ thuần khiết lắm, không đóng được cảnh táo bạo đâu. Chân lý ngàn đời mà. Cha mẹ ruột mãi mãi không bao giờ biết con mình là loại người gì đâu, đúng không? Mẹ, đừng nói nữa. Kịch bản đâu? Đưa kịch bản cho mẹ. Mẹ sẽ diễn một đoạn trước mặt Tiểu Cố cho con xem. Mẹ sẽ dùng diễn xuất để chinh phục. Mẹ đừng hòng nghĩ đến. Những người này đều là bạn học đại học của con. Mẹ muốn con phải xấu hổ sao? Mẹ diễn không tệ đâu, sẽ không làm con mất mặt đâu. Cái này là tổng tài bá đạo, một ngày yêu tôi 240 lần. Mẹ làm gì mà đọc to lên thế? Có gì đâu nào. Đây chẳng phải là phim ngọt sủng sao? Đây không phải là loại ngọt sủng mà mẹ nghĩ đâu. Đây là loại phim sẽ được công chiếu ở nước ngoài đấy. Tóm lại là mẹ không diễn được. Con bớt coi thường người khác đi. Đưa kịch bản cho mẹ, mẹ diễn cho các người xem. Bà già đáng ghét. Bà đừng mơ. Kiều tiểu thư, sao cô lại đến đây? Đương nhiên là đến để đóng vai nữ chính của Cảnh Xuyên rồi. Nữ chính đã chốt xong rồi, là tôi đây. Bà cũng không tự soi gương xem mình là gì đi. Cố Cảnh Xuyên, anh ấy là người có máu mặt trên trường quốc tế đấy. Sao có thể cùng loại người như bà đóng phim ngôn tình được?
Đưa kịch bản đây. Còn nhóc thối tha này, chuyện gì thế này? Để một người ngoài đóng nữ chính mà không cho mẹ ruột đóng. Ai đóng cũng hợp hơn mẹ. Mẹ tưởng Cố tổng thật sự muốn mẹ đóng sao? Người ta rõ ràng đang coi mẹ là quân cờ thôi. Đừng nằm mơ nữa, đồ già đáng ghét. Bà chẳng qua chỉ là tấm khiên để Cố Cảnh Xuyên dùng làm tôi ghê tởm thôi. Nếu anh ấy thật sự đóng phim ngôn tình với bà, chắc tôi nôn cả cơm tối ra mất. Đùa sao? Cố Cảnh Xuyên còn mong được đóng cặp với tôi đấy. Tôi dám cá với cô. Được thôi, ai thua thì đi học kiểu đứng bằng hai chân mà tè. Cố Cảnh Xuyên, nữ chính, anh chọn tôi hay chọn con mụ già đáng ghét đó? Mẹ, mau xin lỗi Kiều tiểu thư đi. Cái này không cá cược được đâu. Không cần nghĩ cũng biết, nữ chính là tôi. Tránh ra. Nữ chính chắc chắn là cô rồi. Thiên kim của Hắc Long hội, vậy mà lại không bằng một bà cô. Cố Cảnh Xuyên, anh điên rồi sao? Phim là phải chiếu trên màn ảnh rộng đấy. Đừng vì muốn chọc tức tôi mà dở tính trẻ con nữa. Cái loại già đáng ghét này sao có thể làm nữ chính được? Nữ chính chỉ có thể là cô ấy. Đổi người khác là tôi không đóng. Tôi muốn xem kịch bản gì mà lại nhất định phải là bà ta. Anh lại dám cùng bà ta đóng cảnh thân mật đến thế. Tác phẩm cuối cùng đương nhiên phải hiến dâng cho nghệ thuật rồi. Kiều tiểu thư, cô không sao chứ? Rốt cuộc là kịch bản gì mà có thể khiến con nhóc này tức đến hộc máu thế? Mẹ đừng mở ra. Tiểu Lan, mẹ thật không ngờ còn lại là loại người này. Thôi đi mẹ. Mẹ có biết mẹ gây ra họa lớn thế nào không? Kiều tiểu thư bị mẹ chọc tức đến hộc máu rồi. Bố và anh trai cô ta đều sẽ không tha cho mẹ đâu. Nếu cô ta mất mạng, cha con nhà họ Kiều sẽ không để yên đâu. Để tôi đưa cô ta đến bệnh viện trước. Vậy thì đa tạ Cố tổng. Vậy thì phim này không đóng nữa. Đóng cái gì mà đóng? Mẹ chỉ biết gây thêm phiền phức. Xem ra phải tìm cho mẹ một ông lão để quản lý mẹ cho tốt. Chào mừng quý vị đến với chương trình xem mắt cao cấp. Những bà mẹ ly hôn tìm lại tình yêu. Khách mời nam của chương trình lần này sẽ là những ngôi sao lớn với hàng chục triệu người theo dõi trên mạng xã hội. Đồng thời, chương trình cũng mời hai bà mẹ ly hôn cùng lên sân khấu tìm tình yêu. Chúng ta chào đón nữ khách mời số 1. Xuất hiện rực rỡ. Trời đất, đây chẳng phải là Tiêu Hồng Hiên sao? Nữ hoàng thương giới Đại Vịnh, tài sản hàng chục tỷ. Tôi biết các người đều là ngôi sao lớn, nhưng mẹ tôi với những người phụ nữ ly hôn đó không giống nhau. Họ đều là những bà vợ mặt vàng, bị đàn ông vứt bỏ, là những bà nội trợ vô dụng. Nhưng mẹ tôi là người phụ nữ thành công có sự nghiệp, là tấm gương của mọi phụ nữ. Tiêu tổng không phải là hạng người có thể đem ra so sánh với đám phụ nữ đó. Sau đây xin mời nữ khách mời số 2. Chủ trì, số 2 chắc không biết tôi có tham gia chương trình này. Giờ tôi đến rồi đây. Cô ta là vì tự ti nên chủ động từ bỏ rồi. Tiến hành bước tiếp theo đi. Được. Vội cái gì chứ? Chẳng phải tôi đến rồi sao? Trời ơi, bà lao công.
Cái loại bà cô này lên đây làm mất mặt quá đi. Chương trình bị làm sao vậy? Kiều tiểu thư, sao cô xuất viện nhanh thế? Hôm nay các người đều phải mất mạng. Con gái, hai người họ có xích mích với con sao? Mẹ, người đàn bà già nua này lại mập mờ không rõ ràng với vị hôn phu Cố Cảnh Xuyên của con. Sao lại là vị hôn phu rồi? Tiểu Cố cũng đâu có đồng ý cưới cô. Bà câm miệng. Bà chẳng qua chỉ là tấm khiên để Cố Cảnh Xuyên dùng làm tôi ghê tởm thôi. Bà đã không còn giá trị lợi dụng nữa rồi. Dù tôi có làm gì bà, anh ấy cũng sẽ không quan tâm đâu. Cũng phải. Dù sao bố tôi cũng là vua ngầm của Đại Vịnh, nắm trong tay Hắc Long hội hàng trăm ngàn anh em. Sao có thể hứng thú với cái loại mụ đàn bà chẳng có chút sức hút nào đó chứ? Không phải. Sức hút của phụ nữ từ bao giờ lại cần dựa vào đàn ông để thể hiện vậy? Đồ đáng ghét. Chỉ có những người phụ nữ được đàn ông tranh giành mới gọi là có sức hút. Đã lên sân khấu rồi thì chúng ta cùng so tài đi, xem trước mặt các nam khách mời ai mới là người có sức hút hơn. Ai thua thì chính là bị đàn ông vứt bỏ. Người dẫn chương trình. Được rồi. Trước khi bước vào phần đoạn phim giới thiệu của hai nữ khách mời, hai vị có thể nói với các nam khách mời ở đây mỗi người một câu. Tôi không cần nói nhiều. Ai lại đi bỏ qua mâm cao cỗ đầy không chọn mà đi nhặt đồ thừa trong thùng rác chứ? Nhìn cái kiểu của bà ta kia. Đúng đấy, đổi người khác. Cái gì? Không phải, cái này. Bà còn dám coi thường chúng tôi sao? Bà là cái thá gì chứ? Chúng tôi là ngôi sao, có hàng chục triệu người theo dõi đấy. Đúng thế, đây đâu còn là kiểu phụ nữ ảo tưởng sức mạnh nữa. Đây là điển hình của bệnh tâm thần rồi. Mẹ, người ta là ngôi sao hàng chục triệu người hâm mộ đấy. Mẹ nói bậy bạ, cẩn thận bị cộng đồng mạng tấn công đấy. Thì mẹ cứ coi thường đấy. Mẹ đừng có bốc phét nữa được không? Đây là chương trình truyền hình trực tiếp đấy. Con dù gì cũng là đạo diễn phim. Mẹ cứ bốc phét thế này là làm mất mặt con đấy. Yên tâm đi, mẹ là để giúp con có thể diện. Đoạn phim giới thiệu mẹ quay đặc biệt lắm, đảm bảo sẽ khiến cả hội trường kinh ngạc. Mọi người bình tĩnh một chút. Xin lỗi nhé, chương trình không có dự phòng. Nam khách mời không thể đổi. Thế thì tôi tham gia làm gì nữa? Thôi đi, bà đừng có tự tìm bậc thang cho mình xuống nữa. Chẳng phải bà sợ lát nữa bị tắt hết đèn rồi mất mặt sao? Người dẫn chương trình, có thể phát đoạn phim giới thiệu của tôi được rồi. Mọi người mở to mắt mà nhìn cho kỹ đây. Tôi không chỉ bảo dưỡng nhan sắc tốt hơn cô, mà các phương diện khác đều gấp vạn lần cô. Tôi là Tiêu Hồng Hiên. Cuộc sống thường ngày của tôi là thứ mà phụ nữ bình thường nằm mơ cũng không dám. Mỗi ngày tôi đều sống trong biệt thự sang trọng như thế này. Khi thức dậy, đây chẳng phải là viện số 1 sao? Khu biệt thự cao cấp nhất ở Vịnh này. Nghe nói có tiền cũng chưa chắc mua được. Có thể sống ở trong đó chính là biểu tượng của thân phận đấy. Tiêu tổng quả không hổ danh là nữ hoàng thương trường. Tôi nói mà, tôi quên cái gì rồi? Đây chẳng phải là căn hộ số 77 ở viện số 1 sao? Hết hạn thuê rồi đấy nhé. Đến lúc đóng tiền thuê nhà rồi. Bốc phét. Nghe cái giọng điệu này, ai không biết con tưởng bà là chủ nhân của căn biệt thự này đấy. Đồ đáng ghét. Tôi khuyên bà tốt nhất là nên đi cắt một cặp kính lão đi. Căn nhà này của mẹ tôi là nơi mà vô số nhân vật lớn tranh nhau sứt đầu mẻ chán cũng muốn sống đấy. Không phải, nếu bà không gia hạn hợp đồng, tôi sẽ cho người đến dọn nhà đấy. Tôi nghe nói người thuê căn số 77 này, tiền trang trí và các loại nội thất sắm sửa cả đời tích góp đã tiêu sạch bách rồi. Lạ thật. Sao bà ta biết chuyện này? Mẹ bớt lại đi. Trong cái đoạn phim giới thiệu đó rõ ràng là biệt thự, không phải hai căn nhà tái định cư mà mẹ được chia lúc giải tỏa đâu. Hóa ra chỉ là một bà chủ nhà phất lên nhờ giải tỏa thôi sao? Ở tầng lớp thượng lưu thực sự có nhà giải tỏa trong tay là một sự sỉ nhục đấy. Bà chắc là không trả tiền thuê nhà không? Chém gió cái gì? Có giỏi thì bà đi mua nhà đi, ai cản bà đâu.
Alo, căn 77 ở viện số 1. Là kẻ nợ tiền, lì lợm không trả. Dọn sạch biệt thự, trả lại nguyên trạng nhà thô cho tôi, không được để lại cái gì cả. Chém gió xong chưa? Xong rồi. Tiếp tục chiêm ngưỡng đoạn phim giới thiệu của tôi đi. Những thứ khiến cô phải ghen tị vẫn còn ở phía sau đấy. Trang sức là gương mặt thứ hai của phụ nữ. Ngay cả Tiêu tổng cũng phải cẩn trọng. Chắc chắn là báu vật rồi. Trời đất, tự tỏa ánh sáng vàng. Đây chính là thứ trong truyền thuyết, nước mắt nữ tước. Cái thứ này sao? Hồi đó người ta cố nhét cho tôi mà tôi còn chẳng thèm. Mẹ đừng có nói bậy. Nước mắt nữ tước là chiếc nhẫn kim cương đỉnh cao do nữ hoàng trang sức đời thứ 99 của Đại Hạ Giang Lai chế tác, giá thị trường là 100 triệu đấy. Sao có thể cố nhét cho mẹ được chứ? Thế thì đã sao? Con nhìn viên kim cương đó xem, chẳng phải vừa nhỏ vừa tối sao? Mẹ lấy về làm gì? Chém gió không biết ngượng mồm. Cái giọng này của bà, sao nữ hoàng trang sức không tặng nước mắt nữ đế cho bà luôn đi? Thứ đó không chỉ to gấp đôi, mà độ sáng còn sáng hơn gấp mấy trăm lần. Con nói thì bà ta cũng đâu có hiểu. Nước mắt nữ đế vốn dĩ chưa từng được bán ra, được làm từ dạ Minh Châu và kim cương hồng Bắc Phi. Chỉ riêng chi phí đã hơn 1 tỷ. Các nhà siêu tầm trên thế giới có bỏ ra 10 tỷ cũng không mua được. Ai bảo tôi không nhận? Cô Giang sở dĩ thiết kế nước mắt nữ đế là vì tôi không ưng nước mắt nữ tước, nên khi cô ấy tặng nước mắt nữ đế cho tôi mới không từ chối. Đó là tấm lòng của người ta mà. Nếu bà có nước mắt nữ đế, tôi ăn luôn cái mixo này tại chỗ. Thôi được rồi con gái, đừng chấp nhặt với bà ta. Có giỏi thì chiếu đoạn phim giới thiệu của bà đi, để tất cả chúng ta cùng xem. Người phụ nữ giàu có mà đến nữ hoàng trang sức cũng phải lấy lòng, đang sống trong căn biệt thự như thế nào. Chào mọi người, tôi là Hạ Sinh Hoa. Không hổ danh là phú bà. Sống trong cái ổ chuột cũ này. Phòng khách còn chẳng to bằng nhà vệ sinh nhà tôi. Nhà bếp còn nhỏ hơn cả chuồng heo nhà tôi nữa. Hèn gì nữ hoàng trang sức phải lấy lòng bà. Con gái tôi cứ bắt tôi phải thể hiện ưu điểm một chút. Tôi nghĩ đi nghĩ lại, vẫn là nên thể hiện tài nấu nướng. Dụng cụ nấu ăn đâu nhỉ? Người phụ nữ có bản lĩnh đều đang phô trương tài sản. Chỉ có mấy bà nội trợ vô dụng mới đi khoe tài nấu nướng. Thật nực cười. Đúng rồi, trong tủ. The film was translated and narrated by M Media. Hào quang rực rỡ. Cái này không phải là... Không thể nào. Cả tủ đầy nước mắt nữ đế. Cái gì? Chắc là có tiền cũng không mua nổi. Độ sáng của kim cương vừa vặn, đỡ cho tôi phải đi lấy dụng cụ nhà bếp, mà còn phải mò mẫm trong bóng tối. Lại để ở đây sao? Dùng nước mắt nữ đế để thắp sáng. Cái này đúng là phí phạm của trời mà. Cái này chẳng phải dùng để thắp sáng sao? Chẳng lẽ tôi còn phải coi mấy viên đá vụn này là báu vật, rồi tìm cái hộp khóa lại sao? Đồ nhà quê, bà dám chế giễu tôi. Mẹ đừng chấp nhặt với bà ta. Mấy viên kim cương giả bà ta bày ra, nhìn là biết làm bằng nhựa rẻ tiền rồi. Tất nhiên là không cần khóa lại rồi. Cũng phải. Nước mắt nữ tước của tôi là do chồng cũ Kiều Kiều chỉ tặng. Tất nhiên là hàng thật. Kiều gia là bang chủ Hắc Long hội. Thứ ngài ấy tặng chắc chắn là hàng thật. Chúng ta làm món cánh gà sốt rượu vang đi. Trước tiên khía vài đường lên cánh gà. Chuyện gì thế này? Đây là Hắc Long đao. Truyền thuyết kể rằng là tín vật của bang chủ Hắc Long hội. Sao lại trở thành con dao làm bếp của bà già này rồi? Mẹ, rốt cuộc chuyện này là sao? Một kẻ theo đuổi cố nhét cho thôi. Mẹ thấy nó cũng khá sắc, lại lấy ra làm dao thái rau rồi. Đủ rồi, càng nói càng quá quát. Kẻ nào cầm Hắc Long đao là có thể hiệu lệnh triệu quân Hắc Long hội. Lão Kiều không thể nào để bất cứ ai chạm vào nó, nhất là loại người như cô. Đồ nhà quê vừa già vừa bần. Bước cuối cùng của món cánh gà sốt rượu vang này là phải dùng một chai rượu vang để hầm.
Rượu Lafite năm 1982 đấy. Lại đem đi nấu cánh gà. Người đàn bà này rốt cuộc là ai? Dùng nước mắt nữ đế để thắp sáng, dùng tín vật của bang chủ Hắc Long hội để thái rau, lại còn dùng rượu Lafite năm 1982 thất truyền để hầm gà. Cái này đúng là giàu đến mức không còn nhân tính. Dạ thôi, tôi không tin. Đủ rồi, im miệng cho tôi. Nhìn bộ đồ vỉa hè bà ta mặc kìa. Tổng cộng lại chẳng quá 100.000 đồng. Trông giống như người có thân phận lắm sao? Đừng có kéo áo tôi. Con nhóc này thì biết cái gì. Bộ này của tôi chính là chuẩn bà chủ nhà ở khu Đại Vịnh đấy. Mặc nó đứng trong khu chung cư là khách thuê biết ngay thân phận của tôi. Cô chẳng phải chỉ là một bà chủ nhà thôi sao? Vừa nãy ai nói nhỉ? Rằng sẽ dọn sạch căn biệt thự số 1 của tôi. Giờ đã nửa tiếng rồi. Sao? Tôi chẳng nhận được tin tức gì cả. Ban bảo vệ của viện số 1. Bà Tiêu, xét thấy bà nợ tiền thuê biệt thự số 77 của viện số 1. Chúng tôi đã phá cửa xông vào và dọn sạch toàn bộ đồ đạc bên trong và đưa đến bãi rác xử lý rồi. Yêu cầu bà trong vòng 3 ngày thanh toán 1 triệu đồng phí vận chuyển cho chúng tôi. Quá hạn sẽ bị kiện ra tòa. Cái gì? Anh, mẹ, chuyện này không thể nào. Bà ta thực sự là chủ biệt thự sao? Chắc chắn là giả. Chỉ riêng tủ nước mắt nữ đế kia đã giả đến mức không thể giả hơn rồi. Không tin các người cứ kiểm tra đi. Cái gọi là nữ hoàng trang sức kia chỉ trưng bày nước mắt nữ đế có 1 lần. Sao bà ta lại có nhiều thế được? Trời đất. Đây, Hoa tỷ, thức ăn xong rồi, để tôi múc cho. Đúng vậy, chính là cô ấy. Đúng là Giang Lai rồi. Tiểu Giang, tôi đang quay đoạn phim giới thiệu xem mắt. Cô đừng lọt vào ống kính. Cô xem mắt cái gì chứ? Đại minh tinh Cố Cảnh Xuyên kia kìa. Cậu ta rất thích cô đấy. Cô nghĩ nhiều rồi, không có đâu. Mau ra ngoài đi. Đoạn phim nhân tạo này làm chân thật quá nhỉ. Suýt chút nữa là tưởng thật rồi. Nhưng khoác lác cũng phải có chừng mực thôi. Đến cả ảnh đế Cố Cảnh Xuyên mà cũng dám bịa ra là thích cô sao? Người có não, chẳng ai tin đâu. Cố Cảnh Xuyên chính là nam diễn viên đoạt giải ảnh đế duy nhất trong lịch sử điện ảnh thế giới. Lượng người hâm mộ hơn cả tỷ người. Sao có thể thích đồ nhà quê này chứ? Tôi đâu có nói Cố Cảnh Xuyên thích tôi đâu. Không diễn được nữa lại đổi giọng sao? Đúng là một kẻ hề chính hiệu. Mau cút xuống đi. Tìm xem có ông lão 70-80 tuổi nào sống không tự lo liệu được, đang thiếu bảo mẫu không? Biết đâu lại chọn cô đấy. Không phải. Dựa vào đâu cô có thể tìm đại minh tinh, còn tôi lại phải tìm ông lão 70-80 tuổi chứ? Cô cũng xứng so sánh với bà Tiêu sao? Người ta ra ngoài đều đi giày cao gót, cô thì đi đôi giày rách. Mau cút về nông thôn mà đi giày rách đi. Ai ném tôi đấy? Mau cút ra đây cho tôi. Thích dùng giày để phân chia đẳng cấp con người sao? Vậy nói xem tôi là đẳng cấp mấy? Trời đất. Đây chẳng phải ảnh đế Cố Cảnh Xuyên sao? Sao Cố tổng lại đến đây? Chẳng lẽ là đến tìm mẹ sao? Đồ ngu. Cố Cảnh Xuyên đương nhiên là phát hiện con gái tôi xuất viện nên đến thăm con bé thôi. Tôi nằm viện mới biết đau lòng cho tôi sao? Sau này đừng có dở tính trẻ con, lấy người đàn bà khác ra chọc tức tôi nữa. Đau lòng cho cô. Tôi thấy hai mẹ con các người bị mắc bệnh hoang tưởng rồi thì có. Bệnh chưa khỏi mà xuất viện cái gì? Ê anh là sao? Tôi đến vì cô ấy. Thật hay giả vậy? Đủ rồi. Anh tưởng tôi không tìm được đàn ông sao? Anh lên đây. Tôi đây cho phép anh làm bạn trai của tôi. Kiều tiểu thư, tát cho bà ta 10 cái bạt tai. Dựa vào cái gì? Ai dám động vào cô ấy? Tôi cho người đó mất mạng. Đang dọa ai đấy? Nói cho cùng,
Anh cũng chỉ là một diễn viên. Bố tôi chính là người đứng đầu Hắc Long hội. Hôm nay tôi phải đánh rách mặt bà ta. Anh không cản được đâu. Không cần quan tâm Cố Cảnh Xuyên. Chút giận cho con gái tôi. Kiều Kiều gia sẽ trọng thưởng cho ngươi. Cứ yên tâm. Giao cho tôi. Đồ già đáng ghét. Dám đắc tội với con gái Kiều Kiều gia. Chắc là chán sống rồi. Đứa nào dám động vào người phụ nữ của Kiều Kiều gia tôi? Đưa nó về hình đường. Hoạn nó đi. Kiều gia tha mạng. Tha mạng. Bố. Nhầm rồi. Đây là bạn trai mới quen của con. Kiều Kiều Chỉ. Mắt của ông đúng là mờ rồi đấy. Người mà ông muốn dạy dỗ chính là cái đồ già đáng ghét kia. Lôi cô ta về hình đường. Tìm vài tên thuộc hạ lăng nhục cho ra trò. Dám làm tôi mất mặt, tôi nhất định phải biến cô ta thành thứ rẻ rách ai cũng muốn chà đạp. Mẹ. Chán sống rồi. Bố điên rồi sao? Mẹ con dù đã ly hôn với bố thì bà ấy vẫn là vợ cũ của bố đấy. Vậy mà dám để người lăng nhục Tiểu Hoa của tôi. Tôi thấy bà sống rồi. Tiểu Hoa của ông. The film was translated Kiều Kiều Chỉ. and narrated Ông by lại dám dây dưa với cái đồ nhà quê đó sao? Này, đừng có vu khống tôi nhé. Tôi vẫn còn độc thân đấy. Dù sao cũng là chuyện sớm muộn. Tôi đã đồng ý chưa? Tôi cần cậu đồng ý sao? Đủ rồi. Kiều Kiều Chỉ. Ông dám vì cái đồ nhà quê này mà đánh tôi. Con trai tôi sẽ không tha cho ông đâu. Tôi sẽ bảo con trai tôi tiễn cô lên đường. Tiêu Hồng Hiên, buông ra cho tôi. Kiều Kiều Chỉ. Dám tơ tưởng đến người phụ nữ của tôi. Ông chán sống rồi. Anh, con trai. Cái thằng nghịch tử này, sao nó lại đến đây? Đại thiếu gia đã phái 1000 người bao vây toàn bộ đài truyền hình rồi. Anh ta tuyên bố tối nay nhất định phải có được Hạ Sinh Hoa. Nó nằm mơ đi. Con trai, con cuối cùng cũng đến rồi. Mẹ sắp bị bọn chúng ức hiếp phát điên rồi. Con nhìn chỗ này của mẹ đi. Bị cái đồ già khốn kiếp này đánh này. Anh, kẻ chủ mưu chính là cái mụ già đó. Nói cái gì đấy? Thật khó hiểu. Giờ không có thời gian đôi co với các người. Lão già đáng ghét. Biết điều thì cút ra ngoài. Mày là cái thứ gì mà đòi tranh giành với tao? Mày cũng xứng sao? Vẫn là con trai mình đáng tin nhất. Bắt đầu chút giận cho mẹ rồi. Đồ già. Tôi khuyên ông nên soi gương xem lại bản thân đi. Tôi trẻ hơn ông, đẹp trai hơn ông, lại còn giàu hơn ông. Các người đang nói gì vậy? Sao tôi nghe không hiểu gì cả? Mẹ, đừng lo. Anh con đang dạy dỗ bố đấy. Bước tiếp theo chính là xử lý Hạ Sinh Hoa. Mẹ, đừng ngẩn người ra đó nữa. Chúng ta mau chạy thôi. Không được đi. Con muốn chạy? Nằm mơ giữa ban ngày. Con trai tôi tuyệt đối không cho phép kẻ nào ức hiếp tôi được sống mà rời khỏi đây. Hoa tỷ, giữa hai chúng tôi, cô chọn ai? Không tuyển nhân viên đâu. Một mình tôi thu tiền thuê nhà là đủ rồi. Không phải ý đó. Con trai, con đang làm cái gì vậy? Chẳng phải con muốn trả thù mụ già này cho mẹ sao? Mẹ, mẹ đừng có thêm phiền phức nữa. Đừng để Hoa tỷ nghĩ rằng nhà mình không biết dạy con. Cái gì? Con vẫn còn quan tâm đến cách nhìn của cô ta về con sao? Tất nhiên rồi. Đại ca anh điên rồi sao? Anh lại có ý với cái đồ già đáng ghét đó. Đừng nghe nó nằm mơ giữa ban ngày. Người đàn ông của Tiểu Hoa chỉ có thể là tôi, Kiều Kiều Chỉ. Kẻ nằm mơ giữa ban ngày chính là các người. Các người cũng xứng sao? Mày
Mày. Đám đàn ông này ồn ào nhức cả đầu. Chúng ta rút thôi. Mẹ ở khách sạn Hòa Bình còn có một bữa tiệc nữa. Khách sạn Hòa Bình? Nơi đó là chỗ mà chỉ những người có thực quyền mới vào được. Sao mẹ có thể vào đó được chứ? Đi thôi. Người quá được hoan nghênh cũng phiền phức thật. Chỉ đành dùng chút thủ đoạn đặc biệt vậy. Lão Liễu, tôi bị bám đuôi rồi. Ông bảo người cắt toàn bộ điện ở khu Đại Vịnh đi. Cố Cảnh Xuyên, mày chỉ là một thằng sướng ca vô loài, giở trò gì trước mặt tao. Tao đây so với mày ưu tú hơn gấp vạn lần. Phải không, Tiểu Hoa? Hoa. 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 Tiểu Hoa của tôi. Hoa. Khốn kiếp, sao lại mất điện rồi, không nhìn thấy gì cả. Xuất phát, khách sạn Hòa Bình.